Xin chào anh em. Đây, hôm nay mình vừa chuyển con máy hàng que thành máy Lasma ha. Một số người ta không có tin nói làm sao máy hàng que chuyển thành Lasma, đơn giản chúng ta chỉ cần thay đổi cái biến thế ha. Thì biến thế cái bị ở thái hàng que là nó là một bộ nguồn, cái đo không tải nó khoảng ra 60V, còn Lasma là một bộ nguồn chúng ta đo không tải khoảng là 230V 240V. Nó làm sao để chuyển đây thì chúng ta chỉ ra việc thay thế biến thế với phía bên trong thôi. Thay vì biến thế của hàng que là tỷ lệ là 22/4 thì bây giờ hiện ta thay bằng biến thế Lasma là 22/9. Cái mạch nắng diode chỉnh lưu của hàng que thì nó là mắc song song với nhau, đúng rồi, để thì chúng ta tăng dòng ha. Còn Lasma chúng ta sẽ là nắng cầu để mình bộ là tăng áp. Đấy thì còn kết cấu bo HF hoàn toàn giống như là cao hàng tích thôi, mình làm bấy lâu nay thôi ha. Hàng tích nó cũng có mùa cao áp này, có banh khí đây, thì vẫn cái khác biệt duy nhất của nó chỉ là cái biến thế bên trong với lại cái đường kết cấu mạch đây ha. Cái này thì mình copy của người ta chứ mình cũng không có chế ra ha. Anh em nào muốn làm á thì cái cách mà đơn giản giống như mình vậy đó. Mình thấy một con máy mới, một máy nguyên si á, mình sửa mình để ý á, nó làm như thế nào thì mình là copy lại. Có cách đó là luôn đúng mà nhanh nhưng mà chính xác nữa. Còn khi mà hỏi mình thì nhiều khi mình nói mà anh em nói một đường anh em hiểu một nẻo, rồi anh em không hiểu anh em giận nữa ha. Đấy thì người ta sửa máy á, người ta thấy cắt như thế nào á, người ta đo, người ta ghi lại, copy hoàn toàn giống ha. Giờ người ta sẽ cắt thử ra. Khí ở đây được dùng là khí nén. Khí nén là không khí bình thường được nén với áp suất ha. Đây mình chỉnh áp suất ở phía sau và có đồng hồ điều áp mới cắt được nha. Đây là ở phía sau nó qua cái đồng hồ điều áp ở phía sau rồi. Nén là áp lực của mình khí nén nó là 8 kg. Rồi người ta pha đồng hồ áp chỉnh từ 4 tới 6 kg. Ở đây mình đang chỉnh 6 kg ha. Mình chỉnh là 40 rồi. Đây là con Mazda 250 nha. Đây là máy hàng que làm bằng tích, chúng ta cắt cái súng SG BT31 ha, súng Lasma nhỏ ha. Đây súng Lasma. Bóp cái có khí ra. Ứng dụng của Lasma này thường thường là người ta dùng để cắt inox ha. Inox ha. Vì inox nó rất là khó cắt. Đây. Miếng inox mình đây ha. Sáng bóng luôn. Cắt này. Rất là nhạy ha. Đấy, đây là chúng ta đang cắt hở ha. Đây cắt hở bằng cái súng này, nó bóp khí ra thôi. Muốn cắt được vật liệu chúng ta phải chạm vào vật liệu chúng ta mới cắt được nha, để hở không có cắt được ha. Đấy, muốn cắt được vật liệu chúng ta phải chạm vào vật liệu chúng ta mới cắt được. Bây giờ mình vừa chế ha, là chúng ta không cần chạm vào vật liệu mà chúng ta vẫn cắt hở được. Mà vẫn cắt được mà cắt hở luôn, là ứng dụng này là có thể lắp vào những dàn CNC ha. Đấy, Lasma CNC. Lasma CNC là bộ nguồn Lasma này kết hợp với máy CNC thì ra Lasma CNC thôi, nó chả có gì đâu ha. Nghe thì nó nguy hiểm chứ Lasma rồi team CNC nữa, nghe nguy hiểm chứ nó không có gì đâu. Súng có thể cắt được kết nối với dàn CNC thông thường chúng ta dùng cái tọt thẳng ha. Còn thì không có tọt thẳng, có một số video ở nước ngoài chúng ta thấy là vẫn sử dụng tọt cong cắt thôi. Có tọt nào xài tọt đó thôi. Vấn đề là chúng ta điều chỉnh lại ở phía trên máy, mà thông thường hiệu quả suất cao người ta dùng cái đầu súng á. Tọt là cái ngọn đuốc á ha. Đuốc là cái đầu súng á. Người nó tọt không biết tọt là cái gì. Tọt chính là cái đầu súng cắt của chúng ta. Rồi lúc nãy mình cắt với cây BT31 ha. Giờ mình cắt với cây B80 mà có pilot luôn. Có pilot là gì? Pilot là có chức năng cắt hở á. Pilot tiếng Anh nó là phi công ha. Phi công là có thể bay ra phóng ra đó. Đây ha, chúng ta sẽ kết nối vào. Cái mạch pilot này mình làm là nó có một con IGBT với vài con Rava Varistor ha, với là bộ nguồn rời ở ngoài. Tại sao phải dùng bộ nguồn ngoài này để chống xung đột điện áp ha. Đây bộ nguồn đó là bộ nguồn 18V 3 ha, 18V 3. Anh em mình có 18V3 thì mình xài 18V 3, anh em có 15V thì xài 15V chả sao cả. Có 24V xài 24V, có cái gì xài cái đó. Rồi chúng ta vừa cái nói súng rồi ha. Ta mở máy lên coi hoạt động như thế nào ha. Đây súng chúng ta đây. Đây lúc nãy chúng ta bóp là chỉ có khí thôi, giờ bóp nè. Đấy, lửa phóng ra luôn thấy không? Đấy, lửa phóng ra luôn thấy không? Đấy, phóng ra rất là xa. Đấy, này dùng để cắt hở ha. Đây, không cần chạm vào vật liệu hàng mà chúng ta vẫn cắt được.
Đấy, không cần chạm vào vật liệu hàng mà vẫn cắt ào ào thôi ha. Đấy là chức năng đây, cắt nó vào. Cái này kết nối vào máy CNC á, thì nó thành Lasma CNC rồi, đơn giản, chẳng có nhiều phức tạp, còn nhiều nguy hiểm ha. Rồi thử ha. Rất là khỏe ha. Đấy đây chúng ta thử cái nóc này luôn ha. Không cần chạm nha. Đấy, không cần chạm, mình để không có chạm ha, nó vẫn cắt được ha. Đấy, thấy không? Không có chạm nè, vẫn cắt được. Đấy, miếng inox. Rồi và chia sẻ với anh em ha. Đây có thể sát cắt được 2 súng. Con này có thể lắp vào những dàn CNC luôn. Nếu anh em mà có máy 40A 40A mà anh em muốn lắp vào dàn CNC liên hệ mình ha. Đây mình sẽ chuyển cho anh em luôn. Đấy, máy 40 chuyển rất là đơn giản thôi, chi phí rất là thấp. Còn anh em là muốn tự làm á, mình cho sơ đồ làm luôn. Đơn giản, chỉ con ICBT đây ha. ICBT cái bộ nguồn ha. Anh em muốn làm thì đây, cho sơ đồ làm luôn. Rồi chúc anh em một ngày làm việc vui vẻ ha, tốt lành ha. Anh em đăng ký kênh của mình để mình có động lực làm những video tiếp theo. Rồi xin chào anh em. Mình cắt 40 mà có cái đang pilot lắp vào CNC luôn. Đấy.